Trao giải sẽ được diễn ra vào ngày 27 tháng 8 năm 2016. Xin được mời tất cả các đơn vị cùng đến tham dự để biết được các thứ hạng của nhóm ca khúc bảng B. Và ngày hôm đó chúng ta sẽ được thưởng thức 12 tiết mục xuất sắc của bảng A được ban tổ chức chọn để trình diễn báo cáo tại lễ bế mạc. Và chúng tôi cũng xin được mời các đội trưởng, các đội hình cổ động cử một thành viên. Sau khi kết thúc cuộc thi sáng hôm nay, chúng ta sẽ di chuyển đến phòng họp hội đồng quản trị để lắng nghe kết quả bước vào vòng chung kết xếp hạng. Xin được nhắc lại, vào khi kết thúc cuộc thi ngày hôm nay, xin được mời các đội trưởng, các đội hình cổ động, chúng ta cử một thành viên di chuyển đến phòng họp hội đồng quản trị để lắng nghe kết quả bước vào vòng chung kết xếp hạng ngày hôm nay. Xin cảm ơn. Và bây giờ thì chúng ta sẽ tiếp tục cho cuộc thi ngày hôm nay với phần dự thi của nhóm ca khúc Chú Ve Con Trường Ngô Quyền, liên kết cùng với Trung tâm Giáo dục Thường xuyên quận 7. Đội hình cổ động Trường Trung học Phổ thông Lương Văn Can, nhóm ca khúc Chú Ve Con Trường Trung học Cơ sở Trung học Phổ thông Bắc Sơn và đội hình cổ động Trường Trung học Phổ thông Thủ Đức. Một tràng pháo tay thật lớn dành cho nhóm ca khúc Chú Ve Con Trường Ngô Quyền cùng với Trung tâm Giáo dục Thường xuyên quận 7. Lời đầu tiên, thay mặt nhóm tuổi xanh, xin gửi đến quý lãnh đạo, quý đại biểu, quý ban giám khảo và toàn thể các bạn học sinh đang có mặt tại sân khấu ngày hôm nay lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Đến với liên hoan Chú Ve Con lần thứ 21, nhóm tuổi xanh thuộc trường Trung học Phổ thông Ngô Quyền và Trung tâm Giáo dục Thường xuyên quận 7 xin gửi đến một chương trình dự thi với chủ đề Tự hào thành phố tôi yêu. Chương trình gồm các tiết mục: 1. Tốp ca Thành phố từng ngày đổi mới sáng tác Nguyễn Đức Trung. 2. Đơn ca Tự hào thành phố Hồ Chí Minh sáng tác Dũng Phạm. 3. Tốp ca Sài Gòn sáng tác Châu Đăng Khoa. 4. Tứ ca Vinh quang thanh niên Việt Nam sáng tác Mai Trâm. Cuối cùng là tốp ca Tiếp lời quê hương sáng tác Kiều Tấn. Và sau đây, chương trình dự thi với chủ đề Tự hào thành phố tôi yêu xin được phép bắt đầu. Tôi yêu sao đây có đời
mang tiếng chim ca rạng rỡ trong tim mỗi người, tự hào thành phố Hồ Chí Minh. Nhộn nhịp người đi và xe, lòng vòng bàn chân mãi mê ơi.